Con chào bà cô chú anh chị. Con nói gì đâu, con nói đi. Giòn không? Giòn. Ngon. Giòn béo. Ngon. Ngon. Vừa béo nữa. Béo hả? Hôm nay anh nấu ăn không? Mình xuống cái chén lấy lên nồi. Nó chén rồi lấy nồi. Mà cô chú anh chị ăn với mẹ con em nha. Nấu cơm mặn đó. Nấu có mặn đâu, nấu kêu ngon. Em nấu đi mình biết. Em bưng ra coi đũa nha. Đổ. Anh đi hai đứa ăn đi cũng để cho hai nha. Ăn ngon. Rồi nha. Đậu đen đi vô, đậu đen đi vô. Để cho đậu. Để dưới kia đâu mình nấu. Để chỗ nào? Ở dưới bếp ấy. Lần đầu tiên làm mà anh cũng được chứ ha. Khoai lang, khoai môn, Hết rồi. khoai tây, ba lại củ trộn.